Xin chào các bạn, chào mừng các bạn quay trở lại chuyên mục giới thiệu và nhận định sớm các nhân vật của Reverse 1999. Ở server CN, game đã bước sang phiên bản 2.3 với sự xuất hiện của nhiều nhân vật mới. Trong đó, Willow là nhân vật 6 sao mới được ra mắt ở banner đầu tiên. Nên đây là video nói về Willow, một nhân vật có bộ kỹ năng khá hay với hiệu ứng độc. Hãy cùng mình nhận định xem liệu rằng Willow có thể đưa team độc lên một tầm cao mới hay không. Và như mọi khi thì đây là những nhận định từ những trải nghiệm vô cùng sớm của bản thân mình và có thể không còn chính xác trong tương lai. Vậy nên, video chỉ mang tính chất định hướng và hãy xem với một tinh thần thoải mái nhất. Bắt đầu nào! Willow được định hướng là một nhân vật chủ lực, thuộc hệ Plan và gây sát thương Mental Dam. Thế nhưng, sát thương của cô nàng chủ yếu đến từ lượng Genesis Dam từ hiệu ứng độc. Đặc trưng của Willow chính là cô nàng có khả năng chuyển đổi debuff Poison thành một loại debuff khác, có tên là Hexband. Hexband là một loại negative status và cũng được coi như là một loại hiệu ứng Poison. Chính vì thế, Hexband có thể tương tác với những hiệu ứng liên quan tới Poison. Willow có thể lấy được Hexband qua kỹ năng Hex Advice với khả năng chuyển đổi Poison thành hiệu ứng này, hay là qua kỹ năng Ultimate, tự động áp dụng Hexband cho kẻ địch qua mỗi hiệp niệm chú. Để ý thấy rằng hiệu ứng Hexband có hai con số, hơi khác với hiệu ứng Poison, đó chính là con số phía trên là số hiệp hiệu lực còn lại, còn con số phía dưới là số cộng dồn. Vì cũng được coi là một hiệu ứng Poison, nên là hiệu lực của Hexband cũng sẽ không bị giảm khi trong array từ Ultimate của Tuesday. Bên cạnh đó, Hexband chỉ có thể cộng dồn tối đa lên đến 10 tầng. Ví dụ như khi kẻ địch đang có 8 cộng dồn Hexband còn một hiệp hiệu lực, và mình cung cấp thêm 4 cộng dồn nữa, thì lượng Hexband mới chỉ lên được tối đa 2 cộng dồn. Có nghĩa là tổng lượng cộng dồn của Hexband không thể vượt quá 10 stack. Theo như mô tả, khi kết thúc hiệp, với mỗi cộng dồn Hexband có trên kẻ địch, thì mục tiêu đó sẽ nhận sát thương Genesis Dam dựa trên 20% attack của Willow, có hiệu lực 2 hiệp. Có thể thấy thì hiệu ứng này có lượng sát thương giống hệt với Poison. Tuy nhiên thì điểm khác biệt của Hexband chính là việc hiệu ứng được gia tăng sát thương dựa trên một loại chỉ số có tên là số lần kích hoạt. Mỗi khi có kẻ địch kích hoạt Hexband, thì lượng sát thương của Hexband sẽ được tăng thêm 40% trong hiệp đó, tối đa kích hoạt 4 lần. Tuy nhiên, lượng sát thương này sẽ không tăng trưởng theo cấp số cộng, nghĩa là không tăng lên 160% ở cộng dồn tối đa, mà lượng sát thương này sẽ được tính theo cấp số nhân, nghĩa là lấy lượng sát thương ở lần kích hoạt trước nhân thêm 1,4 lần thì sẽ ra lượng sát thương ở lần kích hoạt sau. Theo đó, lượng sát thương được tăng thêm ở lần kích hoạt thứ nhất sẽ bằng 140%. Lượng sát thương được tăng thêm ở lần kích hoạt thứ hai là 140% mũ 2 là bằng 196%. Và ở lần thứ ba là 140% mũ 3 là bằng 274,4%. Và lần thứ tư là 140% mũ 4 là bằng 384,16%. Một con số rất vượt trội. Số lần kích hoạt sẽ chỉ tính trong một hiệp, có nghĩa là khi sang hiệp sau, số lần kích hoạt sẽ trở về 0 điểm. Hexband sẽ không còn được gia tăng sát thương nữa. Do vậy, có thể nói để Hexband gây được một lượng sát thương hiệu quả thì ta sẽ cần chú ý tới số lần kích hoạt hiệu ứng gây ra trong một hiệp. Nếu có thể kích hoạt tối đa 4 lần một hiệp thì Hexband sẽ được gia tăng sát thương vô cùng mạnh mẽ. Và đó là tổng quan về hiệu ứng Hexband. Bây giờ, hãy cùng mình đi vào chi tiết về bộ kỹ năng của cô nàng. Kỹ năng đầu tiên là Hex Advice, một loại kỹ năng debuff đơn mục tiêu. Khi thi triển, Willow gây sát thương Mental Dam cho một mục tiêu chỉ định. Đồng thời, kỹ năng sẽ chuyển đổi từ 3 đến 5 debuff Poison có trên mục tiêu đó thành debuff Hexband. Nhìn chung, lượng sát thương Mental Dam đến từ kỹ năng không quá cao, mà giá trị lớn nhất của kỹ năng chính là việc chuyển đổi hiệu ứng Poison thành Hexband, đem lại giá trị cho khả năng gây độc của cô nàng. Còn kỹ năng thứ hai là Hex Gratitude. Khi thi triển, Willow cũng gây một lượng không quá lớn sát thương Mental Dam cho một mục tiêu chỉ định. Thế nhưng, kỹ năng sẽ xem xét mục tiêu đó có trong trạng thái Poison và Hexband cùng lúc hay không. Nếu như mục tiêu địch có cả hai debuff này, thì tối đa từ 2 đến 4 cộng dồn Poison sẽ bị tiêu hao và kích hoạt ngay hiệu ứng Hexband tương ứng với số cộng dồn bị tiêu hao đó. Ví dụ như khi mình sử dụng một thẻ 1 sao thì kỹ năng sẽ tiêu hao 2 cộng dồn Poison và kích hoạt ngay 2 lần sát thương của Hexband. Tuy nhiên, hãy để ý rằng sát thương của lần kích hoạt sau lớn hơn lần kích hoạt trước và lượng chênh lệch đúng bằng 1,4 lần. Có nghĩa là lần kích hoạt thứ hai đã được tính toán thêm số lần kích hoạt để nhân thêm 140% sát thương. Tương tự như vậy, nếu như mình sử dụng thẻ 2 sao và kích hoạt 3 lần sát thương, thì lượng sát thương của lần thứ 3 sẽ bằng 140% sát thương của lần thứ hai và bằng 196% sát thương của lần thứ nhất. Chính vì vậy, việc sử dụng nhiều lần thẻ Hex Gratitude trong một hiệp trở nên có lợi hơn rất nhiều. Chỉ cần sử dụng 2 lần thẻ 1 sao là số lần kích hoạt trong hiệp được tăng lên mức tối đa là 4 điểm, khiến cho hiệu ứng Hexband được kích hoạt vào cuối hiệp sẽ trở nên vô cùng mạnh mẽ. Còn về kỹ năng Ultimate thì đây là một thẻ Channel. Khi thi triển, Willow sẽ đưa bản thân vào trạng thái niệm chú Ancient Ritual.
Khi ở trong trạng thái này, Insight 3 sẽ tăng giới hạn Moxie cho Willow thêm 5 điểm. Đồng thời, mỗi khi sử dụng hay di chuyển thẻ kỹ năng, cô nàng sẽ cộng thêm 1 điểm Moxie cho lần hành động đó. Có nghĩa là khi bạn sử dụng hay là di chuyển thẻ kỹ năng thì sẽ nhận ngay 2 điểm Moxie. Hiệu ứng này khá là quan trọng trong việc ổn định lượng Moxie của Willow trong trạng thái niệm chú. Về chi tiết, các bạn có thể xem mô tả hiệu ứng niệm chú như trên hình. Tuy nhiên, nếu như bạn xem mô tả của bộ kỹ năng thì sẽ thấy nó hơi lằng nhằng và phức tạp. Vậy nên mình sẽ làm đơn giản hóa nó lại cho các bạn. Trước tiên thì khi vào trạng thái niệm chú, một bộ đếm sẽ xuất hiện phía trên Willow, bắt đầu bằng con số 0. Đây là bộ đếm số hiệp niệm chú của Willow. Qua mỗi hiệp, con số này sẽ tăng thêm 1 điểm. Hãy lấy con số này cộng thêm 1 và mình sẽ gọi nó là đếm số. Theo đó, trong hiệp niệm chú, kẻ địch sẽ được coi là đã kích hoạt Hexband một vài lần trong hiệp. Số lần kích hoạt này bằng với đếm số. Tất nhiên, con số này sẽ bị giới hạn ở 4 điểm. Đồng thời, khi vào cuối hiệp, cô nàng sẽ áp dụng hiệu ứng Hexband cho toàn bộ phe địch với số cộng dồn bằng với đếm số. Ngoài ra, vào cuối hiệp, cô nàng sẽ bị khấu trừ Moxie một lượng bằng với đếm số nhân với 2. Tuy nhiên thì ở hiệp đầu tiên, do Willow vừa mới sử dụng hết Moxie cho Ultimate nên là Moxie sẽ không bị trừ nữa. Tổng kết lại thì khi trong trạng thái Channel của Ultimate, có 3 chỉ số được gia tăng đều qua mỗi hiệp. Đó chính là số lần kích hoạt hiệu ứng Hexband, số cộng dồn Hexband áp dụng vào cuối hiệp và lượng Moxie bị khấu hao. Ví dụ, trong hiệp đầu tiên sau khi thi triển Ultimate, con số trên bộ đếm bằng 0 điểm. Theo đó, Willow được coi là đã kích hoạt một lần Hexband trong hiệp, nên là hiệu ứng Hexband sẽ được gia tăng ngày 140% sát thương. Đồng thời, vào cuối hiệp, toàn phe địch nhận thêm một cộng dồn Hexband. Và vì do là hiệp đầu tiên của Ultimate, nên là lượng Moxie sẽ không bị trừ trong hiệp này. Tiếp đó, ở hiệp thứ hai, con số trên bộ đếm sẽ bằng 1. Từ đó, Willow được coi là đã kích hoạt 2 lần Hexband, nên là lần kích hoạt tiếp theo sẽ gia tăng ngày 196% sát thương. Hơn nữa, vào cuối hiệp, toàn phe địch sẽ nhận ngay 2 cộng dồn Hexband và lượng Moxie bị trừ sẽ bằng 2 x 2 là 4 điểm. Và chuỗi niệm chú cứ thế tiếp diễn cho đến khi cô nàng không còn đủ Moxie để bị trừ nữa. Khi này, Willow sẽ kết thúc niệm chú bằng một đòn đánh theo sau, gây sát thương mental damage cho toàn bộ phe địch. Và với mỗi cộng dồn Hexband có trên mục tiêu, thì đòn đánh sẽ gia tăng thêm một lượng Genesis Damage tương đương 50% attack của Willow. Nhìn chung, cơ chế Ultimate của Willow khá là phức tạp. Tổng hợp lại, Ultimate cho cô nàng gia tăng thêm số lần kích hoạt để tăng cường sát thương cho hiệu ứng Hexband. Đồng thời, lượng cộng dồn Hexband sẽ được tăng cường đáng kể sau mỗi hiệp. Đánh đổi lại là Willow bị mất một lượng lớn Moxie sau mỗi hiệp. Và để duy trì trạng thái này, Willow sẽ cần tới hiệu ứng tăng cường Moxie từ Insight 3. Càng duy trì trạng thái Channel lâu thì lượng sát thương từ Hexband sẽ càng lớn, nhưng cô nàng sẽ tiêu tốn rất nhiều điểm hành động để lấy lại Moxie. Trạng thái có thể duy trì tối đa lên tới hiệp thứ 5 trong điều kiện thông thường, bởi vì cô nàng chỉ có thể đánh đổi tối đa 10 điểm Moxie. Và mặc dù khả năng lưu trữ lượng Moxie tràn ra từ Tuesday giúp cho Willow tăng cường tối đa lên 15 điểm Moxie, nhưng Ultimate của Willow sẽ tổng kết 10 điểm Moxie trước, sau đó mới thêm vào lượng Moxie bị tràn ra, nên là Willow sẽ không thể vượt quá 5 hiệp duy trì Channel trong điều kiện thông thường. Còn về Insight của Willow thì Insight 2 gia tăng thêm 5% attack khi vào trận, tăng cường một chút lượng sát thương gây ra cho hiệu ứng độc. Còn ở Insight 1, khi bắt đầu hiệp, Willow gây 2 debuff Poison lên 2 kẻ địch trong vòng 2 hiệp, ưu tiên kẻ địch có nhiều debuff Poison nhất. Hơn nữa, khi đồng đội dùng kỹ năng tấn công lên kẻ địch, thì Willow sẽ áp dụng thêm 2 debuff Poison cho mục tiêu chính trong vòng 2 hiệp, kích hoạt tối đa 2 lần mỗi hiệp. Hiệu ứng này khiến cho Willow trở thành một nhân vật cung cấp Poison khá tốt, với khoảng 6 đến 8 Poison miễn phí áp dụng lên kẻ địch qua mỗi hiệp. Tổng kết lại thì Willow có một bộ kỹ năng khá thú vị và cần nhiều tính toán để tối ưu. Vì lẽ đó, mình đánh giá Willow là một nhân vật không hề dễ chơi trong vận hành. Phương thức gây sát thương của Willow chính là chuyển đổi hiệu ứng Poison thành Hexband qua kỹ năng Hex Advice. Từ đó, sử dụng Hex Gratitude để tăng số lần kích hoạt, nghĩa là cường hóa sức mạnh cho Hexband. Đồng thời, Ultimate cũng vừa có thể cung cấp Hexband, vừa tăng cường sát thương cho hiệu ứng này, dẫn đến việc lượng sát thương đầu ra của Willow sẽ phụ thuộc nhiều vào lượng Hexband được kích hoạt. Tất nhiên, hiệu ứng Poison có thể lấy được từ nhiều nguồn khác nhau, như là từ Insight 1 của cô nàng hay là từ kỹ năng của đồng đội. Lượng Poison này sẽ là không đủ nếu như Willow không được kết hợp với một nhân vật cung cấp độc khác, bởi vì cả hai kỹ năng thường của Willow sẽ đều tiêu hao Poison. Do vậy, hiệu quả của Willow sẽ phụ thuộc khá nhiều vào đội hình. Về đội hình, hãy đề cập tới Tuesday trước tiên. Có thể nói, Willow thiếu Tuesday như là cá thiếu nước, bởi vì Tuesday mang lại quá nhiều hiệu ứng cho đội hình chơi độc. Điển hình như là việc hiệu ứng độc có thể bạo kích, hay là hiệu ứng độc không bị tiêu hao khi đội hình trong array của Tuesday.
chưa kể đến các hiệu ứng gia tăng sát thương mạnh mẽ, cũng như khả năng tăng cường debuff poison cho kẻ địch, hay như khả năng chống tràn Moxie để Willow ổn định Moxie trong trạng thái channel. Vì lẽ đó, Tuesday có thể coi như là một nhân vật must have dành cho Willow ở thời điểm hiện tại, là mấu chốt để khiến cho Willow trở thành một chủ lực mạnh mẽ. Khi có Tuesday trong đội hình, Willow có thể hướng tới việc sử dụng ultimate trước để gia tăng hiệu ứng Hashband. Tiếp đó, có thể sử dụng các buff và dồn kỹ năng Hash Advice cho kẻ địch để gia tăng lượng Hashband lên mức tối đa. Sau đó, sử dụng ultimate của Tuesday với mục đích là duy trì tối đa 10 cộng dồn Hashband, đồng thời tích trữ nhiều kỹ năng Hash Gratitude và dồn lượng kỹ năng này lên kẻ địch khi vẫn còn hiệu lực ultimate của Tuesday. Mục đích của cách làm này là hướng tới việc kẻ địch có tối đa 10 cộng dồn Hashband ở 3 hiệp ultimate của Tuesday, và trong 3 hiệp này, số lần kích hoạt Hashband sẽ ở mức cao nhất là 4 điểm. Lưu ý rằng, chú ý tới việc tính toán để cộng dồn Hashband và số lần kích hoạt sẽ không bị dư ra, tránh lãng phí điểm hành động. Còn khi không có Tuesday, vận hành của Willow chỉ đơn giản là việc sử dụng thẻ của cô nàng để duy trì trạng thái niệm chú càng lâu càng tốt. Thế nhưng, lượng sát thương của Willow sẽ bị suy giảm rất đáng kể, khiến cho cô nàng trở thành chủ lực gây sát thương chỉ ở mức trung bình. Về các sự lựa chọn hỗ trợ khác, ở vị trí hỗ trợ hồi phục có thể kể đến Sotheby. Tuy nhiên, nếu như bạn không có Sotheby thì hoàn toàn có thể thay thế cô nàng bằng một hỗ trợ hồi phục khác, đảm bảo khả năng duy trì của đội hình là được, bởi vì Sotheby không ảnh hưởng lớn tới Willow như là Tuesday. Ngoài ra, Kakania cũng sẽ tương tác tốt với Willow, với khả năng tăng cường đáng kể chỉ số tấn công và giảm sát thương nhận phải cho đội hình. Nhìn chung, ở thời điểm hiện tại chưa có nhiều nhân vật cho team độc, nên là nếu bạn đang không có nhân vật nào khác để bù vào vị trí còn thiếu, thì có thể lựa chọn nhân vật hỗ trợ bất kỳ. Về chỉ số cho Willow, thì tất nhiên cô nàng sẽ cần tới chỉ số attack để tăng cường sát thương cho hiệu ứng độc. Thế nhưng, nếu như Willow đi chung với Tuesday, thì cô nàng sẽ cần thêm chỉ số bạo kích để tối ưu sát thương. Ngoài ra, các hiệu ứng gia tăng Genesis Dam từ môi trường bên ngoài đều mang lại hiệu quả tốt. Về Resonance, các bạn có thể tham khảo một trong hai phương án sau. Một phương án tối ưu lượng attack, sử dụng khi Willow không đi với Tuesday. Phương án còn lại gia tăng thêm chỉ số bạo kích, sử dụng khi đi chung với Tuesday. Còn về pattern của Willow, hiệu quả nhất là Equibalence, sử dụng trong mọi trường hợp, bởi vì đây là pattern duy nhất gia tăng chỉ số tấn công cho cô nàng. Đối với các phương án Psykeep thì không thể không kể đến chấn 6 sao mới, Orbis Trice. Psykeep gia tăng một lượng khá chỉ số tấn công, đồng thời nội tại tăng cường sát thương hiệu quả cho hiệu ứng độc gây ra khi người trang bị tiêu hao Moxie hay là trong trạng thái channel. Vì lẽ đó, Psykeep mang lại hiệu quả cao cho Willow. Tuy nhiên, nếu như bạn không thể sở hữu Psykeep này, thì Psykeep Herma Full Face sẽ là một sự lựa chọn thay thế hợp lý. Mặc dù là Psykeep 5 sao, nhưng sẽ mang lại hiệu quả không hề kém cạnh so với chấn. Còn các sự lựa chọn khác có thể thay thế là His Border Duty và Transcendent Love, nhưng mang lại hiệu quả không tốt bằng Psykeep 5 sao nên là mình không quá khuyến nghị. Cuối cùng, về Portrait của Willow thì cô nàng có một bộ Portrait gia tăng sát thương ở mức khá tốt. Portrait 1, 2 và 5 đều gia tăng sát thương cho hiệu ứng Hashband, mang lại hiệu quả cao trong việc tăng trưởng sức mạnh cho Willow. Còn mốc Portrait 3 và 4 gia tăng chuyển đổi áp dụng cộng dồn Poison lên kẻ địch, cũng mang lại giá trị khá tốt. Tuy nhiên, khi đi cùng với Tuesday, giá trị của hai Portrait có thể bị suy giảm đôi chút, bởi vì hiệu ứng đóng băng hiệu lực độc từ Tuesday khiến cho Hashband luôn ở ngưỡng cao. Từ đó, lượng chuyển đổi và áp dụng thêm Poison trở nên bớt hiệu quả. Tổng kết lại, sau khi trải nghiệm Willow thì mình thấy cô nàng được nhà phát hành cúc cho một bộ kỹ năng khá là thú vị. Tuy nhiên, ta sẽ cần tính toán khá nhiều khi vận hành cô nàng để có thể tối ưu sát thương. Bên cạnh đó, ở thời điểm hiện tại, Willow cần Tuesday mới có thể phát huy tối đa sức mạnh của mình. Còn nếu như không có Tuesday trong đội hình thì khả năng gây sát thương của Willow sẽ không quá ấn tượng. Vì lẽ đó, các bạn hãy cân nhắc trước khi lấy về cô nàng ở bản CN. Còn những người chơi Global có thể tính toán trước việc lấy cả hai nhân vật nếu như muốn tối đa hóa sức mạnh cho team độc. Mong rằng trong tương lai sẽ có thêm nhiều nhân vật có thể kết hợp tốt với Willow, khiến cho cô nàng không còn bị bó buộc đội hình nữa. Và đó là tất cả những gì mình muốn chia sẻ về nhân vật Willow. Nếu các bạn cảm thấy hữu ích, đừng quên nhấn like, subscribe kênh và ấn chuông thông báo để mình có thêm động lực làm video. Mình là Umi từ Babo Channel. Xin cảm ơn và hẹn gặp lại. Let us have a fair fight. My child, heed my prayer. At your service. Luke will foresee your rending. Get away. Light the bonfire.
I remember. This way, my child. Heed my prayer. The same shadow from the same light. The real troublemaker of a guest, aren't you? Be gone. Bloody hell. You're really pretty, dear. This way, please. Oh, please. I know how to use it. Knock, knock. Room service. At your service. Don't stare at it for too long. Your punishment will come. Off my mirror. Luke will foresee your rending in the name of darkness. Begone. Your punishment will come. You're not half bad. Let us have a fair fight. Heed my prayer. Oh, I call upon you. Begone. Your punishment will come. Off my mirror. Light the bonfire. I remember. Oh, please. I know how to use it. The same shadow from the same light. Hold on. Psychiatrist at work. Get back and stay back. Your punishment will come. A simple arcane flick. Oh, don't stare at it for too long. Begone. Get back and stay back. Cheer up.
see that coming, did you? Luke will foresee your ending in the name of darkness. Oh, please. I know how to use it. Oh, I call upon you. Heed my prayer. Bang, bang. Keep going.